Tên lửa đạn đạo, máy bay không người lái, những lời đe dọa hủy diệt. Cả thế giới đang nín thở theo dõi sự leo thang căng thẳng giữa Israel và Iran. Nhiều người xem đây là cuộc xung đột chính trị và quân sự của thế kỷ 21. Nhưng nếu tôi nói với bạn rằng gốc rễ của mối thù này và thậm chí cả kết cục của nó có thể được viết ra từ hàng ngàn năm trước trong các trang sách cổ của Kinh Thánh thì sao? Xin chào mừng quý ông bà và anh chị em đến với kênh Đó là Lời Chúa, nơi chia sẻ lời Chúa đến với mọi người và những điều hay trong Kinh Thánh mà nhiều người chưa được biết tới. Còn bây giờ, mời quý ông bà và anh chị em tiếp tục video. 2 tuần vừa qua, trên các phương tiện truyền thông luôn cập nhật đầy đủ cuộc xung đột giữa hai nước Iran và Israel. Hậu quả xảy ra với nhiều mất mát về cơ sở hạ tầng lẫn người dân vô tội. Nay còn lan tỏa xung đột qua các nước đồng minh như Mỹ, Nga và các nước Ả Rập Hồi giáo. Hôm nay, chúng ta sẽ tạm gác lại các phân tích chính trị hiện đại để thực hiện một hành trình sâu hơn, khám phá mối quan hệ đáng kinh ngạc giữa Israel và Iran, hay còn gọi là Ba Tư, và những lời tiên tri có thể đang ứng nghiệm ngay trước mắt chúng ta. Phần 1. Ba Tư Iran trong Kinh Thánh, mối quan hệ phức tạp. Đầu tiên, chúng ta cần hiểu rằng Iran ngày nay chính là đế quốc Ba Tư hùng mạnh được nhắc đến rất nhiều trong Cựu Ước. Và mối quan hệ giữa Ba Tư và dân tộc Do Thái không phải lúc nào cũng là kẻ thù. Hãy nhìn vào một nhân vật vĩ đại là vua Cyrus Đại Đế. Trong sách Ê-sai chương 45, chính Đức Chúa Trời đã gọi Cyrus là người được sức giàu của Ngài. Dù ông không phải là người Do Thái, chính Cyrus là người đã giải phóng dân Do Thái khỏi ách nô lệ ở Babylon, cho phép họ trở về Jerusalem và tái thiết đền thờ. Vua Cyrus là một người bạn, một người bảo trợ cho Israel. Đây là một hình ảnh tích cực về mối quan hệ giữa Iran và Israel trong quá khứ. Tuy nhiên, Kinh Thánh cũng cho chúng ta thấy một khía cạnh đen tối khác. Sách Ê-sơ-tê kể lại câu chuyện về Haman, một quan chức cấp cao trong triều đình Ba Tư, người đã âm mưu tiêu diệt toàn bộ dân Do Thái trong đế quốc. Haman đại diện cho một tinh thần chống Do Thái, một lòng căm thù muốn xóa sổ dân tộc được Chúa chọn. May mắn thay, nhờ sự can đảm của hoàng hậu Ê-sơ-tê và Mạc-đô-chê, âm mưu của Haman đã bị thất bại. Nhưng câu chuyện này cho thấy, ngay từ thời cổ đại, trong lòng Ba Tư đã tồn tại hai khái cực. Một là sự ủng hộ, hai là sự thù địch chết người đối với Israel. Phần 2. Lời tiên tri về cuộc chiến thời kỳ cuối cùng. Vậy Kinh Thánh nói gì về tương lai của mối quan hệ này? Đây là lúc chúng ta đến với những lời tiên tri quan trọng nhất, đặc biệt là trong sách Ê-xê-chi-ên chương 38 và 39. Nhà tiên tri Ê-xê-chi-ên đã mô tả một cuộc đại chiến trong những ngày sau rốt khi một liên minh quân sự khổng lồ từ phương Bắc sẽ tấn công Israel. Liên minh này được lãnh đạo bởi một nhân vật bí ẩn tên là Gog từ xứ Magog. Và điều đáng chú ý nhất nằm ở Ê-xê-chi-ên chương 38 câu 5. Kinh Thánh liệt kê rõ ràng các đồng minh của Gog, Pharesơ tức Ba Tư Iran, Phúc Ethiopia ngày nay và Phúc Libya ngày nay sẽ ở với chúng. Đây là một chi tiết chấn động. Kinh Thánh đã nêu đích danh Ba Tư tức Iran hiện đại sẽ là một phần của liên minh quân sự tấn công Israel trong thời kỳ cuối cùng. Lời tiên tri mô tả cuộc tấn công này xảy ra vào thời điểm Israel đang sống trong bình an và thịnh vượng sau khi đã được tập hợp lại từ các quốc gia. Nhưng kết cục của cuộc chiến này không phải do sức mạnh quân sự của Israel quyết định. Ê-xê-chi-ên mô tả một sự can thiệp siêu nhiên của chính Đức Chúa Trời. Ngài sẽ trút cơn thịnh nộ của mình lên đội quân xâm lược bằng động đất lớn, dịch lệ và đổ máu, mưa lớn, mưa đá, lửa và diệp sinh. Mục đích của sự can thiệp này, Ê-xê-chi-ên chương 38 câu 23 chép: ta sẽ tỏ mình ra lớn và thánh, ta sẽ được nhiều dân biết đến và chúng sẽ biết rằng ta là Đức Giê-hô-va. Phần 3. Nhìn về hiện tại và tương lai. Quay trở lại với hiện tại, khi chúng ta nghe các nhà lãnh đạo Iran ngày nay công khai kêu gọi xóa sổ Israel khỏi bản đồ, chúng ta có thấy bóng dáng của tinh thần Haman năm xưa không? Khi chúng ta thấy Iran hình thành các liên minh quân sự với các quốc gia khác và hỗ trợ các lực lượng chủ nhiệm vây quanh Israel, chúng ta có liên tưởng đến lời tiên tri trong Ê-xê-chi-ên không? Tất nhiên, chúng ta phải cẩn trọng và không được khẳng định chắc chắn 100% rằng các sự kiện hiện tại chính là sự ứng nghiệm cuối cùng. Chúng ta là những người quan sát, không phải là người từng ngày. Tuy nhiên, sự tương đồng giữa các sự kiện ngày nay và những mô tả trong Kinh Thánh là không thể phủ nhận và đáng để chúng ta suy ngẫm.
Nó cho thấy cuộc xung đột này không đơn thuần là về đất đai hay chính trị. Dưới lăng kính Kinh Thánh, đây là một cuộc chiến thuộc linh kéo dài hàng ngàn năm, xoay quanh dân tộc và vùng đất mà Đức Chúa Trời đã chọn cho một mục đích đặc biệt trong kế hoạch của Ngài. Phần kết kêu gọi hành động của chúng ta. Vậy chúng ta nên làm gì trước những thông tin này? Sợ hãi, hoang mang. Kinh Thánh không kêu gọi chúng ta sợ hãi, mà kêu gọi chúng ta tỉnh thức và cầu nguyện. Cuộc xung đột giữa Israel và Iran dù đáng lo ngại, nhưng đối với những người tin vào Kinh Thánh, nó cũng là một lời nhắc nhở rằng lịch sử đang đi đến một điểm cao trào. Nó khẳng định rằng Đức Chúa Trời vẫn đang tể trị và những lời hứa của Ngài, dù được viết từ hàng ngàn năm trước, vẫn còn nguyên giá trị và sẽ được hoàn thành. Thay vì chỉ nhìn vào những tiêu đề tin tức, hãy nhìn vào lời Chúa. Vì trong đó không chỉ có lời tiên tri về chiến tranh, mà còn có lời hứa về sự cứu chuộc, sự hy vọng và sự trở lại của một vị vua sẽ mang đến hòa bình vĩnh cửu. Bạn nghĩ sao về những điều này? Bạn có thấy sự kết nối giữa các sự kiện hiện tại và lời tiên tri trong Kinh Thánh không? Hãy để lại suy nghĩ của bạn ở phần bình luận bên dưới. Đừng quên nhấn like, share video này nếu bạn thấy nó hữu ích và subscribe kênh để cùng chúng tôi khám phá thêm nhiều sự thật kỳ diệu từ Kinh Thánh. Cảm ơn và hẹn gặp lại.